Hồ Hoài Anh bị cảnh cáo. Nhạc sĩ Hồ Hoài Anh bị ban lãnh đạo Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam cảnh cáo vì lỗi đi nước ngoài không xin phép cơ quan. Sáng ngày 31 tháng 8, ông Lê Anh Tuấn, Giám đốc Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam cho biết Hội đồng Kỷ luật của trường nhất trí xử lý cảnh cáo giảng viên Hồ Hoài Anh với lý do vi phạm quy định, nội quy, quy chế làm việc. Ngoài ra, họ cân nhắc xem xét trừ thi đua của nhạc sĩ. Hồ Hoài Anh là giảng viên bộ môn đàn bầu, khoa âm nhạc truyền thống, Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam. Theo ông Lê Anh Tuấn, khoa ít học viên nên lịch dạy của nhạc sĩ không dày. Cơ quan không nắm được việc nhạc sĩ đi Tây Ban Nha từ cuối tháng 6 đến ngày 6 tháng 8. Ngày 15 tháng 8, sau khi trở về nước, nhạc sĩ đã viết bản tường trình với đơn vị về thông tin cho rằng nhạc sĩ này vướng vào lùm xùm pháp lý ở Tây Ban Nha. Hội đồng kỷ luật của trường nói chờ kết quả cuối cùng từ nước bạn, sau đó sẽ xem xét, cân nhắc hình thức xử lý tiếp theo. Trước đó, ngày 1 tháng 7, phát ngôn viên cơ quan cảnh sát Mallorca, Tây Ban Nha xác nhận đã bắt hai nam công dân Việt Nam 37 tuổi và 42 tuổi ở Mallorca với cáo buộc tấn công tình dục. Theo một số trang tin địa phương, nạn nhân là một cô gái 17 tuổi, người Anh. Còn hai người đàn ông bị tố cáo mang quốc tịch Việt Nam là hai nghệ sĩ nổi tiếng. Nhiều người suy đoán hai nghệ sĩ này có thể là diễn viên Hồng Đăng, 37 tuổi và nhạc sĩ Hồ Hoài Anh, 42 tuổi. Bởi trước đó họ đăng hình ảnh họ du lịch ở Mallorca cùng gặp sự cố mất điện thoại, không thể liên lạc gia đình, cơ quan. Độ tuổi trùng với hai người đàn ông bị tố cáo. Ngày 5 tháng 7, tại họp báo của Văn phòng Chủ tịch nước, Thứ trưởng Văn hóa Tạ Quang Đông cho biết hai nghệ sĩ được tại ngoại ở Tây Ban Nha đã có luật sư để xử lý các vấn đề pháp lý. Ngày 6 tháng 8, ông Đông cho biết hai nghệ sĩ đã về nước. Hồ Hoài Anh sinh năm 1979, trong gia đình có truyền thống âm nhạc. Anh theo mẹ học đàn bầu từ nhỏ, từng đi biểu diễn nước ngoài khi mới 13 tuổi. Về sau, anh nổi tiếng hơn với vai trò sáng tác, viết nhiều ca khúc như Dẫu Có Lỗi Lầm, Tình Yêu Muôn Màu, Nối Tiếc, Cô Gái Tự Tin, Với Anh, Gánh Hàng Rau, Rơi, Bánh Trôi Nước, v.v.